Một hiệp định thương mại bất giác trở thành một đường đua marathon khốc liệt giữa Trung Quốc và Đài Loan. Đại diện Đài Loan chia sẻ phải chạy đua để gia nhập CPTPP vì sợ Trung Quốc chen chân trước. Vì sao lại như vậy? Trước màn so găng gay cấn, Ngoại trưởng Nhật Bản lại tỏ ý ủng hộ Đài Loan nộp đơn gia nhập CPTPP. Đáng chú ý, Nhật Bản lại nắm giữ một phiếu có khả năng chấp thuận cho bất kỳ quốc gia hay khu vực nào muốn trở thành thành viên CPTPP. Liệu đây sẽ là tín hiệu tích cực với Đài Loan? Không chỉ theo dõi chặt chẽ và chặn đứng mọi kế hoạch vươn mình ra quốc tế của Đài Loan, mà Trung Quốc còn tiếp tục dùng chiêu thức chiến tranh vùng xám, cắt cử song kiếm chiến cơ áp sát vùng trời Đài Loan. Trong một thông tin đáng chú ý bên lề, tên lửa nội địa Đài Loan liên tiếp phóng thất bại khiến cho giấc mơ chinh phục không gian tạm khép lại. Trở lại với những cam kết đầy mỹ từ về một kỷ nguyên đối đầu mới với Trung Quốc mà Tổng thống Biden vừa tuyên bố, chuyên gia Trung Quốc lại chỉ trích ông Biden đạo đức giả, nói một đằng làm một nẻo. Hiếm hoi mới có một lĩnh vực hai đại kình địch đều phải thể hiện hướng đi chung tích cực, đó là vấn đề khí hậu. Thế nhưng Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc lại cho rằng Mỹ Trung đều có kế hoạch hay nhưng nó là chưa đủ. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới. Nga khẳng định không dùng Nord Stream 2 cho mưu đồ địa chính trị. Ủy ban Hạ viện Mỹ khuyến nghị trừng phạt các quan chức chủ chốt của Nga. Ngoại trưởng Nga Anh đàm phán căng thẳng trong lần đầu gặp mặt. Vụ ám sát bất thành nhằm vào phụ tá Tổng thống Ukraine, liệu có hé lộ gì về những kẻ chủ mưu đứng phía sau? Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 24 tháng 9 ngay sau đây. Câu chuyện giữa Trung Quốc và Đài Loan ngày càng có những tình tiết đầy gay cấn trên nhiều mặt trận, từ quân sự, ngoại giao cho đến cả đấu trường thương mại. Mới đây vào hôm 22 tháng 9, Đài Loan đã chạy nước rút nộp đơn xin gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Dùng từ chạy nước rút là bởi vì có khả năng hòn đảo sẽ tiếp tục bị ngắn chân bởi người hàng xóm thân thuộc phía bên kia eo biển. Bởi lẽ Trung Quốc đã nhanh tay nộp đơn xin gia nhập CPTPP sớm hơn Đài Loan gần một tuần. Và một khi đại lục chính thức trở thành thành viên, đây sẽ là một điều cực kỳ bất lợi, dễ dàng đoán trước với hòn đảo. Bởi lẽ để trở thành một phần của CPTPP, những người chơi mới bắt buộc phải nhận được sự đồng ý của tất cả 11 thành viên hiện tại của CPTPP, gồm Canada, Úc, Brunei, Chile, Nhật Bản, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore và Việt Nam. Quy định này cũng áp dụng đối với Đài Loan. Theo trưởng đoàn đàm phán Đài Loan John Deng, chính nguyên tắc đạt được sự đồng thuận chung này sẽ biến CPTPP tiếp tục trở thành một giấc mơ tan vỡ với Đài Loan nếu như Trung Quốc được công nhận và là thành viên trước. Ông John Deng nói với các phóng viên rằng Trung Quốc luôn cố gắng cản trở sự tham gia của Đài Loan trên trường quốc tế, vì Trung Quốc đã nhiều lần khẳng định rằng hòn đảo là một phần của một Trung Quốc, chứ không phải là một quốc gia riêng biệt. Trong khi đó, Đài Loan luôn mong muốn giành được sự ủng hộ lớn hơn từ các nền dân chủ khác, kể cả trong quan hệ thương mại, lẫn trở thành một phần trong các tổ chức quốc tế. Hiện tại, hòn đảo vẫn nỗ lực khẳng định vị trí của mình trong một số tổ chức quốc tế với tên gọi Đài Bắc Trung Hoa, chẳng hạn như trong Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC và Tổ chức Thương mại Thế giới WTO. Về phía phản ứng của Trung Quốc khi được hỏi về việc Đài Loan nộp đơn gia nhập Hiệp ước Thương mại CPTPP, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên đã quyết liệt nhắc lại lập trường lâu nay rằng Đài Loan là một phần của Trung Quốc. Ông Triệu nói, chúng tôi kiên quyết phản đối bất kỳ quốc gia nào có quan hệ chính thức với Đài Loan và việc Đài Loan tham gia vào bất kỳ hiệp ước hoặc tổ chức chính thức nào. Được biết, trước Đài Loan và Trung Quốc, Vương quốc Anh đã nộp đơn xin gia nhập vào ngày 1 tháng 2 năm 2021, nhưng đến đầu tháng 6, quá trình đàm phán mới bắt đầu. Theo quy định, mọi đơn xin gia nhập CPTPP đã được gửi đến chính phủ New Zealand, quốc gia giữ vai trò xử lý các thủ tục giấy tờ. Trước tình thế một hiệp định thương mại bỗng trở thành đường đua marathon giữa Đài Loan và Trung Quốc, Ngoại trưởng Nhật Bản Motegi Toshimitsu đã tỏ ý hoan nghênh việc Đài Loan đăng ký gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Theo Kyodo News, ông Motegi đã tán thành đơn xin gia nhập của Đài Loan khi nói chuyện với các phóng viên vào thứ Năm 23 tháng 9, bên lề kỳ họp Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc khóa 76 ở thành phố New York. Ông Motegi mô tả Đài Loan là một đối tác cực kỳ quan trọng của Nhật Bản, chia sẻ các giá trị cơ bản như pháp quyền. Ông cũng cho biết Tokyo sẽ đáp lại nỗ lực gia nhập CPTPP của hòn đảo dựa trên quan điểm chiến lược và lập trường của công chúng. Nói riêng về Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, Nhật Bản cũng là một thành viên quan trọng trong 11 quốc gia tham gia hiệp định. Do vậy, chia sẻ của Ngoại trưởng Nhật Bản chẳng khác nào một tín hiệu tích cực dành cho sự tham gia của Đài Loan. Dẫu vẫn còn phải trải qua nhiều bước công nhận chính thức từ cả nội bộ Tokyo và 10 nước thành viên còn lại.
Trước đây, tiền thân của CPTPP là Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, gồm 12 thành viên Canada, Úc, Brunei, Chile, Nhật Bản, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore, Việt Nam và cả Hoa Kỳ. Tổ chức này vốn được xem là đối trọng kinh tế của Trung Quốc. Tuy nhiên, vào năm 2017, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã rút Mỹ ra khỏi hiệp ước. Không chỉ theo dõi chặt chẽ và chặn đứng mọi kế hoạch vươn mình ra quốc tế của Đài Loan, mà Trung Quốc còn tiếp tục chiêu thức chiến tranh vùng xám, cắt cử 2 máy bay quân sự áp sát vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào hôm thứ Tư 22 tháng 9, đánh dấu vụ xâm nhập thứ 19 trong tháng này. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, đội hình song kiếm của Trung Quốc bao gồm một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-8 và một máy bay tác chiến chống ngầm Thiểm Tây Y-8 của lực lượng Không quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POAF đã bay vào góc Tây Nam của ADIZ hòn đảo. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để giám sát các máy bay. Thống kê từ MND cho thấy Bắc Kinh đã gửi một loạt các máy bay dò tìm, máy bay chiến đấu và máy bay ném bom vào vùng trời hòn đảo trong tháng này. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này. Chiến thuật vùng xám được định nghĩa là một nỗ lực hoặc một loạt các nỗ lực răn đe quân sự lặp đi lặp lại. Tuy không nhằm khả năng kích động chiến tranh, nhưng đã bào mòn sức người và sức của đối thủ khi liên tục phải đặt trong tình thế dè chừng giám sát căng như dây đàn. Theo dữ liệu của MND, máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong ADIZ của Đài Loan 14 lần vào tháng 8, 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần trong tháng 1. Trong một thông tin đáng chú ý bên lề cũng liên quan đến Đài Loan, hãng kỹ thuật không gian Southern Launch của Úc đã thông báo vào hôm thứ Tư, 22 tháng 9, rằng họ sẽ không thử và phóng tên lửa Rapid-1 của công ty không gian sáng tạo Đài Loan T-Space sau 3 lần thử nghiệm thất bại. Trong đó, Liberty Times đưa tin công ty Đài Loan đã xin được giấy phép phóng tên lửa từ chính phủ Úc vào tháng 8, nhưng 3 lần phóng dự kiến vào ngày 10 tháng 9, ngày 15 tháng 9 và 16 tháng 9 đều kết thúc thất bại. Cụ thể, trong lần phóng đầu tiên, điều kiện thời tiết bất lợi khi gió mạnh bất ngờ nổi lớn đã khiến vụ phóng bị hoãn. Tiếp đó, trong lần phóng thứ hai, một hệ thống không hoạt động. Đến lần phóng thứ ba thì bất ngờ xảy ra một đám cháy. Hãng kỹ thuật không gian Southern Launch cho biết trong một thông cáo báo chí rằng trong quá trình đánh lửa, phương tiện phóng đã bị lỗi bên trong khiến đám cháy bắt đầu bùng lên. Sau khi kiểm tra Rapid-1, cả Southern Launch và T-Space đều kết luận rằng sẽ không tiếp tục với bất kỳ nỗ lực phóng nào nữa. Quyết định này đã tạm thời đóng lại mục tiêu mở ra thêm một ngành công nghệ cao trên hòn đảo và ước mơ là một trong những khu vực chinh phục không gian thành công. Trở lại với lời khẳng định đầy ấn tượng của Tổng thống Mỹ Joe Biden trong buổi khai mạc tuần lễ cấp cao kỳ họp Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc khóa 76 tại New York về việc sẽ mở ra một kỷ nguyên đối đầu mới với Trung Quốc, mà trong đó không có chỗ cho một cuộc chiến tranh lạnh mới hay một thế giới bị chia thành nhiều phe phái. Tuy vậy, có vẻ như các chuyên gia quân sự, các nhà quan sát và giới truyền thông Trung Quốc lại tỏ ra không hài lòng và nặng lời cho rằng luận điệu của ông Biden đầy tính đạo đức giả, trái ngược hẳn với các hành động của Washington trong những tháng gần đây. Tờ China Daily của Trung Quốc dẫn lời Su Liping, một nhà nghiên cứu tại Viện Chiến lược Quốc tế Quốc gia của Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc, cho biết bài phát biểu của ông Biden đi ngược lại những gì Mỹ đã và đang làm. Nguyên văn ông Su nói như sau: bài phát biểu thực sự là một cái tát vào mặt Mỹ. Cái gọi là chiến tranh lạnh mới đề cập đến các hành động coi một quốc gia khác như một kẻ địch, chia rẽ quốc gia đó với phần còn lại của thế giới, đưa ra các biện pháp trừng phạt, v.v. Ông Lưu cho rằng đối với Bắc Kinh, Mỹ rõ ràng đã và đang kiềm chế các công ty công nghệ của Trung Quốc, tách Trung Quốc khỏi các lĩnh vực khoa học và công nghệ, cũng như Mỹ thường xuyên tăng cường hiện diện quân sự ở Biển Đông. Đây không phải là những cử chỉ của một cuộc chiến tranh lạnh mới hay sao? Ông Lưu đặt nghi vấn. Còn theo Chen Xiangyang, Giám đốc Viện Nghiên cứu Chính trị Thế giới thuộc Viện Quan hệ Quốc tế Đương đại Trung Quốc thì cho rằng cách nói của ông Biden thể hiện sự đạo đức giả, cốt chỉ nhằm xây dựng một hình ảnh tốt đẹp và thân thiện của Hoa Kỳ. Nhưng lời nói đó không phù hợp với hành động. Ông Chen nói và cảnh báo cộng đồng quốc tế nên quan sát các động thái của Hoa Kỳ trong khi lắng nghe lời nói của họ. Trước thềm hội nghị thượng đỉnh Liên Hiệp Quốc về khí hậu COP26 bắt đầu vào tháng 11 tại thành phố Glasgow, Scotland, cả Trung Quốc và Hoa Kỳ trong tuần này đều đã đưa ra nhiều kế hoạch riêng biệt với các cam kết tài trợ và sử dụng năng lượng thay thế mới để giải quyết sự nóng lên của hành tinh. Nhưng các nhà phân tích cho biết họ thiếu chi tiết và cần nhiều hơn nữa để đáp ứng các mục tiêu toàn cầu. Tại phiên họp Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc, Trung Quốc đã cam kết chấm dứt xây dựng các dự án nhiệt điện than mới ở nước ngoài, trong khi Mỹ cho biết sẽ tăng gấp đôi viện trợ cho các quốc gia chịu tác động nặng nề nhất của tình trạng biến đổi khí hậu.
Các thông báo được ca ngợi là quan trọng trước cuộc đàm phán về khí hậu của Liên Hiệp Quốc COP26 tại Glasgow. Nhưng các nhóm môi trường cho biết cả Mỹ và Trung Quốc đều là hai quốc gia phát thải khí carbon lớn nhất thế giới. Salemun Hood, Giám đốc Trung tâm Quốc tế về biến đổi khí hậu và phát triển ở Bangladesh cho biết, viện trợ cho vấn đề khí hậu và hành động cắt giảm lượng khí thải cần được mở rộng đáng kể với bất kỳ nước nào trước thềm COP26. Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres hoan nghênh thông báo của Mỹ và Trung Quốc, nhưng cũng cho rằng thế giới vẫn còn một chặng đường dài phía trước để biến COP26 thành công. Ông kêu gọi các quốc gia đi xa hơn và đưa tham vọng bảo vệ môi trường ở mức cao nhất tới hội nghị tháng 11 tại Glasgow. Để giữ mục tiêu duy trì mức tăng nhiệt độ của trái đất không vượt quá 1,5 độ C như đã đề ra trong Hiệp định Paris 2015 về biến đổi khí hậu, một mục tiêu được cho là ngày càng khó đạt được. Trong cuộc phỏng vấn với TASS, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Andrei Rudenko khẳng định nước này sẽ không sử dụng đường ống dẫn khí Nord Stream 2 cho các mục đích địa chính trị. Đối với Nga, Nord Stream 2 vẫn chỉ là một dự án kinh tế. Chúng tôi sẽ không sử dụng nó cho bất kỳ mưu đồ địa chính trị nào như Ukraine cáo buộc. Moscow không cần điều đó, ông nói. Vị Thứ trưởng viện dẫn trong suốt nhiều thập kỷ hợp tác giữa Nga và châu Âu trong lĩnh vực khí đốt, Moscow chưa bao giờ sử dụng khí đốt như một công cụ để tác động đến các tiến trình chính trị. Ông nói thêm, Nga sẽ sẵn sàng tận dụng mọi khả năng để đáp ứng nhu cầu của châu Âu sau khi hợp đồng vận chuyển khí đốt Ukraine hết hạn vào năm 2024. Moscow đã nhiều lần tuyên bố, bất kỳ lúc nào các đối tác châu Âu cần nguồn cung khí đốt, chúng tôi cũng sẽ sẵn sàng sử dụng hệ thống vận chuyển khí đốt của Ukraine để đáp ứng. Hợp đồng với Ukraine sẽ hết hạn vào năm 2024, sau đó việc nó có được gia hạn hay không sẽ phụ thuộc vào khối lượng khí đốt mà châu Âu cần, ông nói. Trước đó, công ty Gazprom cho biết việc xây dựng Nord Stream 2 đã hoàn tất vào sáng ngày 10 tháng 9. Ủy ban châu Âu EC cho biết, sau khi nhận được dự thảo quyết định về việc chứng nhận đường ống Nord Stream 2 AG với tư cách là một nhà điều hành vận tải độc lập từ cơ quan quản lý của Đức, EC sẽ mất khoảng 2 tháng để phản hồi về vấn đề này. Ủy ban nội quy Hạ viện Mỹ đã thông qua sửa đổi ngân sách quốc phòng, trong đó khuyến nghị chính quyền Tổng thống Joe Biden xem xét áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với 35 công dân Nga, bao gồm các bộ trưởng, doanh nhân, nhân vật công chúng và nhà báo, vì có thể liên quan đến việc vi phạm nhân quyền. Cụ thể, danh sách bao gồm phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov, Thủ tướng Mikhail Mishustin, Chủ tịch Ủy ban bầu cử Trung ương Alla Pamfilova, Phó chánh văn phòng thứ nhất của Điện Kremlin Sergei Kiriyenko, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Dmitry Patrushev và Bộ trưởng Y tế Mikhail Morasko. Danh sách còn có Giám đốc Cơ quan Vệ binh Quốc gia Nga Viktor Yolotov, Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Alexander Bortnikov, Chủ tịch Ủy ban điều tra Alexander Bastrykin, Thống đốc Saint Petersburg Alexander Beklov và Thị trưởng Moscow Sergei Sobyanin. Bên cạnh đó, danh sách cũng bao gồm các doanh nhân Roman Abramovich, Alexei Osmanov, Oleg Deripaska, Gennady Timchenko, Giám đốc điều hành Gazprom, Alexei Miller, Giám đốc điều hành Rosneft, Igor Sechin, Giám đốc điều hành VTP, Andrei Kostin, Giám đốc điều hành VEP, Igor Suvalov. Danh sách còn có trưởng ban biên tập RT Margarita Simonian, nhà báo Vladimir Solovyov và giám đốc điều hành Channel One Konstantin Ern. Theo tài liệu, các nhà lập pháp Mỹ cho rằng các công dân Nga được đề cập ở trên có thể liên quan đến việc vi phạm nhân quyền. Tổng thống Mỹ phải đưa ra kết luận cho các ủy ban liên quan của Quốc hội Mỹ liệu có ai trong số những người được đề cập thỏa các tiêu chí bị áp đặt biện pháp trừng phạt theo đạo luật Magnitsky toàn cầu hay không. Được biết, đạo luật Magnitsky toàn cầu được ủy quyền cho chính phủ Mỹ xử phạt những ai có hành vi vi phạm nhân quyền. Những người này sẽ bị đóng băng tài sản và cấm nhập cảnh vào Hoa Kỳ. Hiện Nhà Trắng vẫn chưa xem xét khuyến nghị mà Ủy ban Nội vụ của Hạ viện Mỹ đưa ra. Bộ Ngoại giao Nga thông báo trên trang web của mình hôm thứ Năm 23 tháng 9 rằng Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã gặp tân Ngoại trưởng Anh Liz Truss lần đầu tiên. Trong cuộc hội đàm, Ngoại trưởng Lavrov đã thẳng thắn nhận định các kế hoạch khôi phục một cuộc đối thoại chính trị chính thức giữa hai nước đang không có triển vọng gì. Ngoại trưởng Lavrov đặc biệt nhấn mạnh việc London kiên trì không sẵn sàng hủy bỏ các hoạt động khiêu khích gần biên giới Moscow. Điều này đã trở thành mối đe dọa thực sự đối với an ninh khu vực. Ông Lavrov cũng kêu gọi London bắt tay hợp tác có trách nhiệm và hành động cụ thể để tạo ra một chương trình nghị sự tích cực trong hợp tác song phương. Ngoài ra, hai ngoại trưởng cũng đã trao đổi ý kiến về một số vấn đề quốc tế và khu vực. Cuộc họp diễn ra bên lề kỳ họp Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc trong bối cảnh Anh có những cáo buộc mới đối với Nga. Hôm thứ Ba 21 tháng 9, các nhà chức trách Anh thông báo rằng thêm một công dân Nga thứ ba đã bị buộc tội vì có liên quan đến vụ đầu độc cha con cựu điệp viên hai mang Sergei Skripal và con gái của ông ta hồi năm 2018.
Hiện chưa tiếp cận được báo cáo Bộ Ngoại giao Anh về nội dung đáp trả trong cuộc họp mới nhất này. Hôm 22 tháng 9, truyền thông nhà nước Ukraine cho biết ông Serhiy Sifir, bản thân và là phụ tá thân cận hàng đầu của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, vừa bị ám sát hụt. Cụ thể, chiếc xe chở ông Sifir đã bị phục kích khi đi qua làng Lesniki, ngoài ô thủ đô Kiev. Đài truyền hình địa phương cho biết có ít nhất 19 lỗ đạn ở bên cửa lái ô tô. Ông Sifir may mắn sống sót mà không bị thương, nhưng tài xế của ông đã bị thương nặng. Ông Sifir cho rằng mục đích đằng sau âm mưu ám sát ông là nhằm đe dọa giới lãnh đạo Ukraine. Trong cuộc họp báo chung với cảnh sát và Bộ trưởng Nội vụ Denis Mosystemsky, ông nói, tôi chưa từng có hành vi gây hấn nào, nên tôi nghĩ đây là sự đe dọa, một thông điệp cảnh cáo dành cho tôi. Chủ tịch đảng Người Phụng sự Nhân dân của Tổng thống Zelensky, Oleksandr Kononenko cho rằng Nga có thể đứng sau vụ tấn công nhằm vào phụ tá thân cận của nhà lãnh đạo Ukraine. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov đã bác bỏ cáo buộc. Ông cho rằng bất kỳ điều gì xảy ra tại Ukraine liên quan đến hoạt động chính trị đều bị nghi ngờ có liên quan đến Nga. Tất nhiên, những sự việc vừa xảy ra tại Ukraine chẳng liên quan gì đến Nga cả. Đó chỉ là dấu hiệu một số chính trị gia Ukraine đang nghi ngờ thái quá mà thôi, ông nói. Vào mùa thu năm ngoái, nơi này là một trong chuỗi các quán izakaya, tức một quán rượu dân dã kiểu Nhật, phục vụ rượu và nhiều món ăn cho thực khách. Tuy nhiên, năm nay nó đã chuyển thành nhà hàng thịt nướng. Thực khách đến đây sẽ được phục vụ bởi robot hoặc qua băng chuyền. Tập đoàn Watami, đơn vị sở hữu chuỗi các quán ăn này cho biết phải linh hoạt chuyển đổi mô hình kinh doanh để giảm bớt tình trạng thua lỗ. Chính phủ Nhật đã ban hành các lệnh giãn cách, trong đó yêu cầu các quán ăn đóng cửa sớm và hạn chế bán thức uống có cồn, khiến Watami thua lỗ nặng trong mùa dịch với doanh thu giảm hơn 80%. Giám đốc điều hành của Watami, Miki Watanabe, đã bày tỏ sự thất vọng với các phản ứng của chính phủ trước đại dịch. Ông cho rằng các biện pháp phòng chống dịch được triển khai rất chậm và cẩu thả. Do không có ràng buộc về pháp lý, nên không phải tất cả nhà hàng và quán bar đều thực hiện theo yêu cầu của chính phủ. Do vậy, theo ý ông Watanabe, cần phải có hình thức chế tài triệt để. Có như vậy, cuộc sống bình thường mới sớm trở lại và mới công bằng cho những công ty tuân thủ luật lệ như Watami. Với việc đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền của Nhật Bản đang chọn người thay thế vị trí Thủ tướng Yoshihide Suga vào ngày 29 tháng 9 tới, ông Watanabe hy vọng nhà lãnh đạo mới sẽ có quyết sách cứng rắn để các nhà hàng tuân thủ nghiêm ngặt các quy định. Ông Watanabe cũng hy vọng vị thủ tướng kế nhiệm sẽ bồi thường thỏa đáng và công bằng cho các nhà hàng bị ảnh hưởng bởi các quy định giãn cách, vì theo ông, chính phủ rất hào phóng khi hỗ trợ tài chính cho các công ty nhỏ, nhưng các gói hỗ trợ cho các công ty lớn thì không đủ vào đâu. Ông cho rằng điều này không công bằng. Theo ông, các ứng cử viên cho vị trí lãnh đạo LDP đều cam kết sẽ ứng phó tốt với đại dịch và tung ra các chính sách để xoa dịu tổn thất. Nhưng ông tin rằng dù bất cứ ai kế nhiệm ông Suga đi chăng nữa, ngành dịch vụ thực phẩm vẫn phải đối mặt với một trận chiến dài hơi với Covid-19. Hiện Watami đang có kế hoạch chuyển đổi 40% trong số 300 cửa hàng của mình thành các cơ sở kinh doanh thịt nướng công nghệ cao này vào tháng 4 tới. Ông Watanabe dự đoán ngành kinh doanh đồ nướng sẽ có triển vọng hơn trong tương lai so với mô hình kinh doanh izakaya đang bị trì trệ. Cũng liên quan đến những hệ quả khó khăn từ đại dịch, tờ Axios của Mỹ hôm qua 23 tháng 9 đã trích dẫn lời cảnh báo về việc các trung tâm chăm sóc cộng đồng như viện dưỡng lão có thể buộc phải đóng cửa nếu họ không thể tìm thấy đủ người để lấp đầy các vị trí trống, hoặc nếu các công nhân hiện tại bị quá tải và áp lực trước những quy định mới. Vào thứ Hai tới 27 tháng 9 theo giờ Hoa Kỳ, tất cả nhân viên y tế ở bang New York sẽ phải chấm dứt hợp đồng nếu họ không tiêm ít nhất một mũi tiêm chủng Covid-19. Điều này sẽ làm tăng thêm cuộc khủng hoảng nhân sự vốn đã ảnh hưởng đến nhiều bệnh viện và cơ sở chăm sóc dài hạn, bao gồm cả trung tâm cho người khuyết tật hay viện dưỡng lão, nơi một số y tá đang buộc phải làm việc theo ca 24 giờ vì các quy định phòng chống dịch. Khoảng 81% nhân viên bệnh viện đã được tiêm chủng đầy đủ, nhưng vẫn còn nhiều người khác đang từ chối hoặc miễn cưỡng tiêm để kịp thời hạn 27 tháng 9. Theo một cuộc khảo sát của Hiệp hội Chăm sóc Sức khỏe Hoa Kỳ và Trung tâm Quốc gia về hỗ trợ cuộc sống, 78% viện dưỡng lão lo ngại rằng họ có thể phải đóng cửa nếu tình trạng khẩn cấp nhân sự kéo dài, cũng như 71% các cơ sở hỗ trợ chăm sóc dài hạn khác. Về tình hình làm việc của các nhân viên chăm sóc và y tá tại những cơ sở này cũng đang rất căng thẳng, khi ở 86% các viện dưỡng lão và 77% các cơ sở chăm sóc khác đều yêu cầu nhân viên làm thêm giờ hoặc tăng ca. Một điểm mấu chốt là những trung tâm này cũng đang muốn cải thiện về gói hỗ trợ tài chính từ chính phủ Mỹ. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!